chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời. Lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Ôi, chị Tư ơi, họ hại chết chồng tôi rồi. Bao nhiêu bệnh viện tốt không vào, vì tin đây là chỗ quen biết thân tình tôi mới đưa vào đây. Chị hai bình tĩnh đi. Bình ảnh biến động đột xuất, dạng này là chuyện bình thường, không ngoài sự lường trước của các bác sĩ. Chị cũng như người nhà đừng quýnh lên làm rối trí các bác sĩ. Chuyển ngay qua phòng cấp cứu. Dạ. Cô vừa nói bác sĩ Hùng giải quyết nhanh ca mổ bên đó, qua gặp tôi ngay. Dạ. Tình trạng ba tôi ra sao thưa bác sĩ? Chúng tôi phải hội chẩn rồi mới có câu trả lời chính thức được. Gia đình yên tâm, phương châm của chúng tôi tất cả là để bảo vệ bệnh nhân. Mời chị Loan sang phòng tôi. Chị hai yên tâm đi, bác sĩ Thanh không chỉ là bác sĩ giỏi nhất của bệnh viện, mà còn thuộc hàng bác sĩ ngoại khoa giỏi nhất của thành phố. Trăm sự nhờ đồng chí. Suốt những năm tháng công tác, anh Nha nhà tôi không ở ác với ai. Chúng tôi cũng ở lành với tất cả mọi người. Rất tốt. Cảm ơn các bạn đã công tác. Thưa bác sĩ, chị Hoa, con gái bệnh nhân đưa tiền bồi dưỡng 1 triệu. Tôi lấy 400, bác sĩ Tạo 300. 300 còn lại cô và cô Bình chia nhau. Những người khác không biết thì thôi. Em cảm ơn bác sĩ. Có bồi dưỡng của người nhà bệnh nhân, lát nữa cô Hòa sẽ đưa cho cậu. Cảm ơn. Tiền người nhà bệnh nhân bồi dưỡng, bác sĩ Hùng nói phần chúng mình mỗi đứa 150. Bác sĩ Oanh đưa cho Hòa hả? Đâu có, tôi nhận từ cô Hoa, con gái bệnh nhân này nè. Bà Oanh không dính gì vào đây. Bác sĩ Hùng dặn những người chưa quen với việc nhận tiền bồi dưỡng của bệnh nhân tạm thời không cho dính vào. Bác sĩ Hùng cũng nhầm rồi. Lúc ở trên xe cấp cứu, tận mắt tôi nhìn thấy cô Hoa bỏ một xấp 50.000 vào túi bác sĩ Oanh. Bác sĩ Oanh rõ ràng biết, nhưng lờ đi. Không biết mà nói ra không ai tin. Bề ngoài mặt bả làm bộ liêm chính, coi rẻ đồng tiền, thật ghê tởm.
Mổ xong rồi à? Thưa, xong rồi ạ. Bệnh nhân tốt không? Thưa, theo bác sĩ Hùng là rất tốt. Bác sĩ Hùng đâu? Chuyện gì thế chị Oanh? Bệnh nhân nha ở phòng 203 có biến chứng xấu. Chân ông ta bị tím, toàn thân đau đớn. Người nhà ông ta đã kêu cả chị Kim Loan và anh Đông đến. Anh Thanh nói anh lên gặp ảnh ngay. Buổi chiều tôi khám cho ông ta có mặt cả bà Kim Loan. Tình hình vẫn tốt kia mà. Thưa bác sĩ, tình hình ba em ra sao ạ? Đang ở phòng hậu phẫu, sáng mai mới gặp được nha. Thưa bác sĩ, em muốn biết tình hình ba em ra sao. Tức là kết quả mổ có tốt không ạ? Chị nghĩ chúng tôi mổ không tốt cho ông già chị sao? Xin lỗi bác sĩ, em không dám nghĩ vậy. Em chỉ... Kết quả mổ rất tốt. Chị bằng lòng buông tha thôi chưa? Em đội ơn bác sĩ đã cứu sống ba em. Nghề thầy thuốc là như thế, suốt đời hầu thiên hạ. Để nghe khen ngay đấy, cũng nghe chửi ngay đấy. Được một người đẹp khen và bị một bà già chửi là hai chuyện không thể trộn lẫn vào nhau được. Trước mặt tôi chỉ có người bệnh và người khỏe, chứ không có người đẹp, người xấu, người già, người trẻ. Nếu mổ ghép mạch không được, phải đoạn chi? Để trễ có thể gây nhiễm độc suy thận, dẫn đến tử vong. Về chuyện đó các anh không nói, chúng tôi cũng biết. Vấn đề là nguyên nhân dẫn đến chuyện này. Chúng ta sẽ phải giải thích thế nào với bệnh nhân và gia đình của họ. Đụng vào loại bệnh nhân thần thế này, không có lời giải thích thuyết phục, không xong với họ đâu. Khi điều trị, chúng tôi đã thực hiện phương án tối ưu nhất để hạn chế khả năng xấu xảy ra. Nhưng đây là chuyện rủi ro nằm trong tỷ lệ có thể xảy ra. Bệnh nhân và gia đình phải thông cảm thôi. Anh nói vậy đâu được. Rủi ro phải có nguyên nhân của rủi ro. Là bác sĩ phẫu thuật và điều trị, anh phải chịu trách nhiệm giải thích. Bệnh nhân bị xơ vữa động mạch, có thể biến chứng tắc mạch máu, gây hoại tử chi. Anh tự tin thì cứ mang điều đó nói với bệnh nhân và gia đình của ông ta. Họ mà kiện, tôi sẽ có cách nói chuyện với anh. Cả hai cùng bình tĩnh đã. Biến chứng của loại viêm tắc do xơ vữa động mạch như bác sĩ Hùng nói là có cơ sở. Xong 4 giờ chiều tình hình còn tốt, chỉ vài giờ sau biến chứng như thế này là nhanh quá, ắt phải có nguyên nhân. Tôi ngờ gia đình muốn bệnh nhân phục hồi nên đã tự cho bệnh nhân dùng thuốc ngoài. Do ai chỉ? Có thể đúng, song chính xác nhất vẫn phải xét nghiệm lại mẫu máu và chụp X-quang động mạch. Sau khi khám, anh Hùng có nhắc gia đình bệnh nhân chuyện này không? Tại sao tôi phải nhắc? Việc bệnh nhân tự ý uống thuốc ngoài đơn của bác sĩ, tại sao bác sĩ lại chịu trách nhiệm? Mình yếu lý ở chỗ này rồi. Có bà Nha cần gặp giám đốc Kim Loan. Chị Tư, có đúng là các người định cắt chân chồng tôi không? Xin chị Hai bình tĩnh đã. Đây quả là điều đáng tiếc, nhưng không thể làm khác được nếu muốn cứu anh Hai. Tôi không loanh quanh gì nữa. Tôi đề nghị chị cho một chiếc xe cấp cứu đưa chồng tôi về bệnh viện Chợ Rẫy. Hóa ra đây là chỗ biến bệnh nhân thành đồ thực tập cho bác sĩ Dõm. Có phải gia đình tôi không cho tiền lót tai nên các người mới vô trách nhiệm với ông già tôi không? Không nói nữa. Chồng tôi qua Chợ Rẫy, có chuyện gì tôi sẽ mời tất cả các người ra tòa. Bà đòi chuyển bệnh nhân chúng tôi đang điều trị và chưa có kết luận lâm sàng, chúng tôi không thể thực hiện được. Người ta đang lành, đưa vào đây các người biến thành què rành rành thế đó. Giờ còn bày đặt giữ nguyên tắc hả? Đòi giữ lại à? Các người có dám cam đoan giữ chân cho chồng tôi không? Nói đi. Chị Hai à, ý của bác sĩ Hùng đúng đó. Nhưng nếu chị nhất định không tin tưởng, đòi anh Hai qua Chợ Rẫy cho bằng được.
chúng tôi sẽ tạo điều kiện cho chị đi nhanh nhất. Cô Oanh, qua nói phòng trực điều xe ngay. Nói cô Dân, cô Hòa chuẩn bị cho bệnh nhân chuyển viện, đồng thời theo xe bàn giao luôn. Không nên vì thái độ nóng nảy của người nhà bệnh nhân đưa ra các quyết định đơn giản như vậy. Đề nghị không ai được bàn thêm nữa. Tôi sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm về quyết định này. Cẩn thận, nhẹ tay thôi. Cảm ơn nghe chị Tư. Dạ không có chi. Trong này đã nói đủ mọi chi tiết về hiện trạng bệnh nhân và quá trình điều trị. Chắc chắn gia đình bệnh nhân qua chợ rẫy sẽ nói lung tung. Cả em lẫn Hòa phải hết sức kiềm chế, tuyệt đối không được tự ý bình luận thêm điều gì theo ý chủ quan, để tránh đôi co rắc rối. Em hiểu. Vào lúc nước sôi lửa bỏng, cần có mặt tướng xông pha. Lại điều tốt đi, có khác gì thiếu quân. Việc điều cô Dân đi là ý của giám đốc, và tôi hoàn toàn tin cô ấy có thể làm tốt nhiệm vụ. Nhưng tôi không tin tưởng. Chị cấm tôi à? Chị Oanh đừng chấp ảnh. Em đi đây. Sáng mai anh họp tất cả những người có liên quan. Tôi và anh Đông sẽ xuống dự, nghiêm khắc kiểm điểm toàn bộ sự việc. Chúng ta không phải không có lỗi gì trong chuyện này đâu. Dù sao cũng là một chuyện không nên xảy ra. Chắc gia đình bệnh nhân sẽ quậy tiếp khi bên chợ rẫy cũng nhìn nhận bệnh trạng không khác gì chúng ta. Hy vọng tình hình sẽ không đến nỗi xấu. Tạm biệt. Tạm biệt. Ta có nên điện thoại trước qua chợ rẫy? Bên đó với mình cũng như người nhà. Gọi điện thoại bàn bạc trước để đối phó. Có khác nào tự thừa nhận mình không đàng hoàng. Chưa tính đến bên chợ rẫy, có thể có người thân thế với gia đình bệnh nhân. Giải tán. Cứ giải tán rồi mai tính. Tôi cũng nghĩ đây. Khi nào có ca cấp cứu mới, xin các vị gọi tôi. Có chuyện này tôi cần cậu trả lời. Không phải là chuyện đôi co giữa người này người khác chứ? Có thể có đôi co giữa tôi và cậu. Nói đi. Cậu chỉ định sai liều lượng gây mê, dẫn đến sự cố tim bệnh nhân Thủ đột nhiên tụt huyết áp, giảm nhịp đập. Tôi đem đầu ra nói với chị rằng tôi không sai. Còn ai sai dẫn đến sự cố đó, chị tự tìm hiểu. Xong, nếu muốn có một lời khuyên với tư cách bạn bè, tôi khuyên chị nên quên chuyện này đi. Còn thích đôi co nữa không? Cậu nói vậy tôi hiểu rồi. Cảm ơn cậu. Thưa bác sĩ, có điện thoại của bác sĩ Dân từ bệnh viện chợ rẫy gọi về. Cảm ơn. Alo, tôi Hùng đây. Thưa anh, các bác sĩ bên chợ rẫy xác định bệnh trạng bệnh nhân giống hệt chẩn bệnh và hướng điều trị của anh. Em báo để anh yên tâm.
Cảm ơn. Thái độ của bệnh nhân và gia đình thế nào? Họ vẫn làm ầm. Bà Nha nói nhất định sẽ kiện đến cùng. Bà còn dọa tố cáo lên các báo. Bàn giao xong bệnh nhân, cô và cô Hòa, cô Bình về nhà nghỉ luôn, vì trời sắp sáng rồi. Thế nhé. Cảm ơn cô Kim Chi. Thưa bác sĩ, Chị không tin tôi hay sao? Đằng nào sáng mai sau khi ông già tỉnh, người nhà mới được vào gặp. Ngủ lại ở đây chỉ tự làm khổ mình. thưa bác sĩ, để mình ba em ở lại bệnh viện là phận con. Em có ngồi ở nhà cũng như ngồi trên ổ kiến lửa. Ở đây tuy cực một chút, nhưng có hơi con cái ở gần, chắc ba em cũng đỡ cảm giác lẻ loi. Chị theo tôi. Bác sĩ cho em gặp ba em. Việc đó không thể linh động được. Nguyên tắc phòng hậu phẫu không thể cho người lạ vào. Nhưng chị sẽ có một chỗ nghỉ gần với ông già hơn. Em chỉ sợ làm phiền bác sĩ quá. Nếu chị thấy ngại thì tùy. Thưa bác sĩ, em chỉ ngại làm phiền, chứ em đâu dám từ chối lòng tốt của bác sĩ. Gia đình em đã đội ơn bác sĩ quá nhiều. Chị cứ nghĩ tự nhiên ở giường này. Ở bàn có phích nước sôi, trong tủ lạnh có sữa. Nếu đói, chị cứ tự nhiên pha uống, đừng ngại gì hết. Sáng ra khi nào được gặp ông già tôi sẽ gọi. Thưa bác sĩ, không phải lo thư gửi gì cả. Chúc chị ngủ ngon. Xin lỗi chị. Dạ bác sẽ dùng gì ạ? Cho một ly cà phê đen, không đường. Dạ. Cảm ơn. Anh biến đi đâu mà tôi tìm hoài không thấy? Chuyện gì thế? Biết các anh đói, tôi mua mấy món nóng, rủ các anh tập trung về phòng tôi ăn cho vui. Cảm ơn. Tôi không đói, và cũng không ham vui. Anh nói vậy, không lẽ tôi vô ý hay sao? Xin lỗi, tôi không có ý đó. Nhưng thú thật, tôi đang muốn ngồi một mình. Chị thông cảm đi. Xin lỗi. Cho tôi chai Hennessy. Bác sĩ mang về hay uống ở đây? Mang về hay uống ở đây là quyền của tôi. Em xin lỗi bác sĩ. Giám đốc bệnh viện quy định chỉ những ngày lễ và chủ nhật mới có bán rượu uống tại chỗ. Mong bác sĩ thông cảm. Tôi viết giấy cam đoan sẽ chịu trách nhiệm hết với ban giám đốc. Cô có chịu bán không? Cảm ơn. Cho tôi xin mảnh giấy. Tôi sẽ viết giấy cam đoan cho cô. Thưa khỏi cần ạ.
Cứ vào. Em có mua một ít đồ ăn nóng để mấy anh em cùng ăn. Anh qua bên em ăn cho vui đi. À, cô nói tôi mới nhớ. Tôi có cháo cá bà xã chuẩn bị từ tối mà quên khuấy đi mất. Nhiều đó. Cô kêu anh em qua cả phòng tôi đi. Cô nhìn nhận vụ rắc rối xảy ra lúc đêm thế nào? Em nghĩ xác định được bệnh nhân có tự tiện dùng thuốc ngoài đơn, gây đông máu, làm tắc mạch máu dùng giải phẫu, sự việc sẽ trở nên đơn giản, cho dù gia đình bệnh nhân có kiện tới đâu. Tuy nhiên, về phần mình cũng phải rút kinh nghiệm. Tôi không bận tâm chút nào về vụ bệnh nhân và gia đình kiện tụng. Họ không hiểu biết gì về y học, rồi ý có chức có quyền nói năng lung tung. Không nên chấp. Tôi chỉ bất bình về thái độ xúc phạm của bà Kim Loan. Bà ta quên rằng mới hôm qua tôi còn là thầy của bà ta. Và bà ta cũng quên luôn, do tôi kiên quyết từ chối làm quản lý, mới đến lượt bà ta làm giám đốc. Em nghĩ anh cũng nên thông cảm. Chị Kim Loan lúc đó nói với tư cách là giám đốc, chứ không phải tư cách học trò. Cô nghĩ là bà ta đúng à? Ý em không hẳn như vậy. Nhưng vào lúc mọi chuyện đang rối loạn, sự quyết đoán của người lãnh đạo có mặt là cần thiết. Khi quyết đoán, có thể đúng, có thể sai một chút là chuyện khác. Tôi đang nói vấn đề danh dự. Cô lại nói về vai trò lãnh đạo. Không thể có chỗ gặp nhau được. Trời, em nói vậy mà anh cũng giận em sao? Tôi không giận mà đang quyết đoán. Không phải cô vừa đề cao quan điểm người lãnh đạo phải biết quyết đoán đúng lúc là gì? Nếu anh đang nói với em bằng tư cách của người lãnh đạo, em xin lỗi. Thôi, cô cứ ngồi xuống ăn tự nhiên đi. Cứ vào. Xin lỗi, tôi vô ý. Có chi đâu anh Hùng. Lúc nãy rủ anh cùng ăn, anh không lên. Người khác cũng tản hết, chỉ còn tôi và anh Thanh. Vừa ăn xong. Uống rượu lúc này là phạm luật đó nha. Chị nói lại đi. Tôi đang uống hay đang cầm rượu? Bệnh viện này chưa có luật nào cấm cầm rượu đâu nha. Việc xong rồi, em xin phép về trước. Em biết chắc thế nào anh Thắng cũng lại giận em. Về ngay đi. Tôi là cậu Thắng tôi cũng giận. Xin nghề mệt nghiệp mà. Lát nữa tôi cũng về. Tạm biệt anh Hùng. Hai người đừng quá chén nha. Tạm biệt. Cho tôi gửi lời thăm chàng Thắng nha. Cảm ơn anh. Bỏ qua chuyện vừa rồi nhé. Những lúc lòng dạ bất an, tôi hay thô lỗ. Không có chi, em hiểu tính anh mà. Tôi không phản đối uống rượu, nhưng uống đến say để giải sầu là không nên. Và uống trong giờ làm việc là phạm luật. Tôi nói thật đấy. Em xin lỗi. Thầy cũng biết em rất ít uống rượu. Nhưng nói thật với thầy, em đang buồn. Rượu đã rót ra rồi, không lẽ đổ vào. Vậy em xin phép thầy cứ để nguyên 2 ly trước mặt, coi như luật không phạm và đạo đức không sức mẻ. Cậu vẫn là anh sinh viên trường y, ranh mãnh ngày nào. Nói thật đi, chuyện hôm nay tội của cậu đến đâu?
Về vụ ông Nha bị đột biến tắc mạch máu vùng phẫu thuật, em cảm ơn thầy đã kịp thời nhận định bệnh nhân dùng thuốc ngoài đơn, khiến bà Loan và ông Đông bớt chỉ mũi dùi vào em. Không chỉ ca mổ ấy, mà cả ca mổ mật xảy ra, bệnh nhân Thủ đột nhiên tụt huyết áp. Có phải chủ quan cậu đã có nhận định thiếu chính xác trước khi mổ? Dạ thưa thầy, chuyện đó ngay sau ca mổ bác sĩ Tạo đã xin lỗi em, vì căng thẳng suốt mấy ca mổ liền trong phiên trực. Cậu ta có một chút sai sót khi gây mê bệnh nhân. Em đã nghiêm khắc phê bình cậu ta. Cậu Tạo còn trẻ, nhưng đã sớm có những biểu hiện nghênh ngang kiêu ngạo. Cần phải nghiêm khắc với cậu ta, nếu không dễ hư lắm. Vụ ông Nha, dù không dùng thuốc ngoài đơn, ông ta và gia đình có kiện đến đâu em cũng không sợ. Bên bệnh viện Chợ Rẫy chắc chắn sẽ cùng nhận định với ta. Họ sẽ xử lý cái chân hoại tử của bệnh nhân ở bên đó. Lẽ phải ắt sẽ thuộc về ta. Cậu không có sai sót gì à? Nếu xét cho cùng, thưa thầy, em chỉ có lỗi ở thái độ ứng xử. Vì tính em, đối với loại bệnh nhân cậy cửa quyền thân thế, em không thể ngọt ngào được. Lỗi chỉ nhỏ xíu như vậy, cớ gì cậu phải u uất đến mức phải mượn rượu đi giải sầu? Thưa thầy, ở đây hoàn toàn không phải chuyện đúng sai trong công việc. Đời thầy thuốc, có giỏi như thánh, vẫn có lúc sai. Em không việc gì phải sợ. Nhưng chuyện hôm nay là vấn đề danh dự. Trước mặt bao nhiêu y bác sĩ và bệnh nhân, bà Kim Loan và Tại Đông không coi thầy và em có 1 kg nào. Có chuyện gì vậy chị? Chị có thấy chị con gái ông Thủ, bệnh nhân mổ cấp cứu đêm qua. Cái chị khá đẹp, ăn mặc sang trọng. Tôi biết rồi. Lúc đêm, sau khi biết ông già mổ an toàn, xin vào thăm không được, chị ta ngồi ở khu bệnh nhân chờ khám bệnh. Sau đó tôi thấy chị ta được bác sĩ Hùng hỏi thăm. Nếu tôi không lầm, bác sĩ Hùng thương cảm đã thu xếp cho chị ta một chỗ nghỉ. Nhưng có chuyện gì không chị? Không có gì đâu, cảm ơn chị. Em thấy sai lầm lớn nhất của thầy là cờ đến tay đã từ chối không cầm, lại nhượng lại cho người khác phất. Bà Kim Loan là ai? Là bác sĩ hàm thụ, từng dạy và hướng dẫn tốt nghiệp cho bà. Thầy biết trình độ bà như thế nào rồi. Còn bác sĩ Đông là ai? Là một bác sĩ chế độ cũ, được chiếu cố sử dụng là may, giờ đường một phó giám đốc. Vừa rồi ông ta làm ra vẻ ôn hòa, công tâm, nhưng cũng là một cách dằn mặt thầy và em theo kiểu đạo đức giả. Em tin chắc rình mãi mới chộp được khoa ta vụ này, họ sẽ không bỏ qua cơ hội hạ nhục.
tôi đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng